Thất bại liên tục, Dương Mịch có còn là đối thủ của Triệu Lệ Dĩnh? Hiện tại, Dương Mịch đã không còn đủ sức để trở thành đối thủ nặng ký nhất của Triệu Lệ Dĩnh nữa rồi. Cách đây không lâu, Triệu Lệ Dĩnh đã chiến thắng tại hạng mục nữ diễn viên xuất sắc, thị hậu tại giải Phi Thiên với bộ phim Gió Thổi Bán Hạ. Tuy việc thắng giải của Triệu Lệ Dĩnh gây ra phản ứng trái chiều nhưng không thể phủ nhận, danh thị hậu Phi Thiên đã giúp sự nghiệp của cô thăng hoa và bước lên một tầm cao mới. Trong khi Triệu Lệ Dĩnh đang ăn mừng, Dương Mịch cũng nhanh chóng được cư dân mạng gọi tên nhưng chủ yếu là để chê bai và mỉa mai. Nhiều người nhận xét, nhìn vào Triệu Lệ Dĩnh mới thấy Dương Mịch thất bại như thế nào và họ đã không còn là đối thủ nặng ký của nhau nữa. Dương Mịch và Triệu Lệ Dĩnh rất giống nhau, họ không có xuất phát điểm tốt và phải tự dựa vào sức mình để đi lên. Những trải nghiệm không tốt trong quá khứ đã khiến Dương Mịch ngày càng mạnh mẽ và ý niệm thành danh cũng hằn sâu trong suy nghĩ của cô. May mắn đã đến với Dương Mịch, thành công của cung tỏa Tâm Ngọc giúp cô trở nên nổi tiếng và đứng đầu dàn Tiểu Hoa 85 suốt nhiều năm liền. Sau đó, người đẹp sinh năm 1986 này cũng có thêm nhiều tác phẩm ăn khách khác như Cổ Kiếm Kỳ Đàm, Người Phiên Dịch, Tam Sinh Tam Thế Thập Lý Đào Hoa. Cộng thêm giá trị thương mại cao ngất ngưỡng, Dương Mịch luôn tỏa sáng ở bất cứ đâu, dù là Triệu Lệ Dĩnh, Đường Yên hay Lưu Thi Thi đều khó mà so sánh được với cô. Nhưng cũng chính ánh hào quang quá chói lọi ấy đã khiến Dương Mịch ngủ quên trên chiến thắng, góp phần tạo ra một màn tụt dốc không phanh khiến mọi người bất ngờ sau này. Dương Mịch cũng từng truyền hình và cố gắng để trở thành ngôi sao điện ảnh nhưng không thành công. Vì không muốn mất đi lưu lượng và nhiệt độ, Dương Mịch dừng quá trình truyền hình này lại để quay về đóng phim thần tượng. Chỉ có điều, ngôi sao tiên kiếm Kỳ Hiệp 3 không còn trẻ trung gì nữa. Diễn xuất ngày càng kém dần theo thời gian khiến cô không thể gánh nổi phim thần tượng vốn được coi là vùng an toàn của mình. Phải đến khi Lưu Diệp Phi làm mưa làm gió trên màn ảnh nhỏ và Triệu Lệ Dĩnh truyền hình thành công mới khiến Dương Mịch lo lắng. Để thay đổi tình thế, vợ cũ Lưu Khải Uy vội vàng nhận đóng bộ chính kịch Cáp Nhĩ Tân 1944 với hy vọng sẽ truyền hình được như Triệu Lệ Dĩnh. Ai ngờ, diễn xuất kém cỏi của Dương Mịch trong Cáp Nhĩ Tân 1944 khiến cô bị toàn mạng chê cười, sự nghiệp cũng bị ảnh hưởng nặng nề. Có vẻ như lần này Dương Mịch sẽ không từ bỏ việc truyền hình, cô tiếp tục tham gia một dự án chính kịch khác là Sinh Vạn Vật. Không ngại làm xấu mình để thay đổi, đáng tiếc công chúng vẫn không đánh giá cao Dương Mịch sau đoạn trailer của bộ phim này. Họ cho rằng hình ảnh thôn nữ mà ngôi sao 85 này thể hiện cũng chỉ được đắp nặn bởi tạo hình quê mùa, còn đâu cô không có dáng vẻ của một người phụ nữ thôn quê. Cư dân mạng tin rằng Sinh Vạn Vật hẳn sẽ đi theo vết xe đổ của Cáp Nhĩ Tân 1944, tiếp tục là một thất bại tạo nên cú trượt dài cho Dương Mịch. Rõ ràng, vấn đề của Dương Mịch hiện nay không phải là việc đóng phim chính kịch hay thần tượng mà xuất phát từ diễn xuất của cô. Ngay cả khi đã mời cả giáo viên dạy diễn xuất thì Dương Mịch cũng không thể hiểu được điểm yếu của cô nằm ở chỗ nào. Dương Mịch đã đưa theo giáo viên trong quá trình diễn Cáp Nhĩ Tân 1944 nhưng kết quả còn tệ hơn cả những bộ phim trước đó. Vậy nên, thay vì cứ lao vào những bộ phim chính kịch thì Dương Mịch cần dành ra một khoảng thời gian tham gia khóa học diễn xuất như Ngô Cẩn Ngôn. Nhưng với một người tham công tiếc việc như Dương Mịch, chỉ muốn thành công ngay mà không cần nỗ lực lâu dài thì rất khó để cô chấp nhận ở ẩn đi học diễn xuất. Thành ra, Dương Mịch mới dễ lao dốc như vậy.